Người đàn ông kinh hoàng khi phát hiện một con sói hoang cắn vào cánh tay của người bạn đồng hành. Anh nhanh chóng nhặt khẩu súng ngắn và lao ra ngoài. Hãy cẩn thận! Con sói hoang lập tức lùi lại vài bước, nhe răng ra, cảnh giác. Nhưng Jack, người đã thoát khỏi rắc rối, lại anh ta thậm chí còn mắng Brown cất khẩu súng ngắn của mình. Sau khi thấy khẩu súng ngắn được cất đi, con sói hoang đã thả lỏng cảnh giác. Điều còn bất ngờ hơn nữa là Jack thực ra lại chủ động đưa tay ra miệng sói, nhưng sói hoang chỉ cắn nhẹ, không có ý làm tổn thương Jack. Brown cũng choáng váng trước cảnh tượng này. Họ không hề biết rằng có một câu chuyện đằng sau trải nghiệm bi thảm chưa biết. Câu chuyện cũng bắt đầu từ dãy núi Alaska. Sói hoang lúc đó còn nhỏ. Hàng ngày nó nằm ở cửa hang chờ sói mẹ đi săn về. Hai mẹ con sống một cuộc sống yên bình và bình yên. Tuy nhiên, một tai nạn đã xảy ra vào ngày hôm đó. Sói mẹ bị thợ săn làm bị thương khi đi săn. Nó cố gắng bỏ trở lại tổ. Nó chỉ muốn gặp lại con mình trước khi chết. Nghe tiếng ồn ào bên ngoài, sói con tưởng mẹ nó đã mang thức ăn về, nhưng khi nó đi ra ngoài, nó thấy mẹ mình đang hấp hối nằm gục. Lúc này con sói nhỏ không biết gì, chỉ tò mò sao lần này mẹ không mang đồ ăn về. Chẳng mấy chốc, sói mẹ bị thương nặng đã nhắm mắt lại và tắt thở. Con sói nhỏ bên cạnh cũng không quan tâm, nó nghĩ mẹ mệt mỏi chỉ muốn ngủ và nghỉ ngơi. Rồi cậu nằm lên người mẹ và ngủ thiếp đi. Nhưng nó không hề cảm nhận được hơi ấm của mẹ nó chút nào. Trận tuyết rơi dày đặc đột ngột khiến nó càng rùng mình hơn. Thế thôi, tuyết rơi dày bao phủ xác sói mẹ. Lúc này, con sói nhỏ đã không còn bình tĩnh nữa, nó còn non nớt và cuối cùng đã nhận ra một điều, có lẽ người mẹ trước mặt nó sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Khi nó nghĩ về điều này, con sói nhỏ không khỏi phát ra một tiếng kêu thảm thiết. Không còn mẹ, làm thế nào để sống sót đã trở thành một vấn đề bây giờ. Con sói nhỏ lang thang không mục đích, nhưng khi nó ra hồ uống nước, Jack tình cờ phát hiện ra nó. Sói nhỏ thận trọng nhìn nhau, nhưng vì sợ con người, sói nhỏ nhanh chóng quay người rời khỏi đây. Nhưng chính cuộc gặp gỡ tình cờ này đã tạo nên mối quan hệ lãng mạn giữa Jack và sói nhỏ. Sói nhỏ đói khát đang tìm thức ăn. Lúc này nó rất ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng một con thỏ rừng treo trên thân cây phía trước. Thật hạnh phúc. Nó nghĩ cuối cùng cũng có thể có một bữa ăn đầy đủ. Nó không biết rằng đây là một cái bẫy do con người giăng ra, nhưng con thỏ bị treo quá cao và nó không thể với tới được và vô tình kích hoạt cơ chế. Ngay lập tức, nó cũng bị trói lại. Và điều tệ hơn nữa là lúc này, con người cũng kéo xe trượt tuyết lao tới. Con sói nhỏ sợ hãi đến mức không thể di chuyển. Thủ trưởng bộ lạc bắt sói con, dùng dao cắt dây và hạ con sói nhỏ ra. Sau đó anh mở miệng và nhìn nó cẩn thận, đánh giá bằng hàm răng trắng của nó. Đây là một con sói nhỏ nửa chó. Chỉ cần luyện tập một chút, chắc chắn nó sẽ trở thành công việc tốt nhất trong tương lai. Sau đó tộc trưởng đem con sói nhỏ về. Ông cũng đặt tên cho nó là Nanh Trắng. Thời gian trôi, 5 tháng trôi qua, chẳng bao lâu sau, răng của Nanh Trắng đã phát triển và nó đã trở thành con chó lao động giỏi nhất trong bộ tộc. Không chỉ thành thạo kỹ năng bắt cá, nó cũng sẽ siêng năng giúp đỡ tù trưởng mang đồ. Hai người đào vàng đến bộ lạc ngày hôm đó, nhưng khoảnh khắc anh lên bờ, đột nhiên nó nhìn thấy Jack, người đã tình cờ gặp được nó. Jack cũng nhận thấy điều đó. Chỉ thế thôi, một người một sói nhìn nhau, Jack chợt cảm thấy lòng tốt khó tả. Tù trưởng cho biết tên của con sói là Nanh Trắng, tôi bắt được nó khi nó còn nhỏ. Jack không khỏi thầm thở dài. Có lẽ số phận đã cho họ gặp lại nhau. Nhưng vào lúc này, hai con chó gầm gừ với Jack. Nanh Trắng thấy thế lập tức hung hãn bước tới, nhanh chóng giúp Jack giải quyết vấn đề. Nhưng Jack tình cờ phát hiện ra, Nanh Trắng trông rất cô đơn. Nó thường nhìn những ngọn núi trong sự bàng hoàng, hoặc có thể đó là sự hoài niệm về cuộc sống tuổi thơ. Ngày hôm sau, Jack đi dạo trong rừng, đột nhiên một con gấu nâu lớn xuất hiện. Jack sợ quá quay người bỏ chạy. Nếu bị gấu nâu bắt được, chắc chắn anh ta sẽ chết. Nhưng hắn vẫn đánh giá thấp tốc độ của gấu nâu. Hoảng loạn, Jack lăn tròn và bò vào đống gỗ khô. Nhưng anh vẫn bị gấu nâu cào vào bắp chân. Nhưng gấu nâu vẫn không chịu bỏ cuộc. Thấy khe hẹp không thể vào được. Sau đó nó trèo lên và gầm lên với Jack. Jack co rúm lại vì sợ hãi. Và điều tồi tệ hơn, gấu nâu tóm lấy Jack ngay lập tức. Chân gấu khổng lồ vừa tóm lấy xác Jack. Đúng vào thời điểm quan trọng, Nanh Trắng gầm lên và bước ra từ bên cạnh, và điều này cũng thu hút sự chú ý của gấu nâu. Thấy Nanh Trắng bất ngờ tấn công, con gấu nâu đứng dậy và gầm lên một tiếng kinh hoàng. Đối mặt với cự vật này, Nanh Trắng không dám liều lĩnh bước tới, vì vậy nó lập tức bắt đầu chiến thuật vòng vo với gấu nâu để cứu Jack. Nó muốn dụ gấu nâu ra khỏi đây, nhưng gấu nâu vẫn bất động. Trong tuyệt vọng, Nanh Trắng phải bám vào bãi gỗ khô, đưa ra lời đe dọa giết chết gấu nâu bất kể nguy hiểm. Jack cũng sốc khi nhìn thấy cảnh này. Anh không ngờ đó chỉ là tình cờ gặp một lần. Đối mặt với con quái vật khổng lồ, Nanh Trắng thậm chí còn không hề lùi. Người ta thường nói, kẻ mềm yếu sợ khó đến nỗi nó sợ mất mạng. Có lẽ bạn có thể cảm nhận được tinh thần của Nanh Trắng. Con gấu nâu cuối cùng cũng rời khỏi đây trong tuyệt vọng. Jack cuối cùng đã cứu được mạng sống của mình. Nhưng Nanh Trắng không ở lại quá lâu, quay lại và rời khỏi đây, luôn giữ khoảng cách gần với Jack. Ngày hôm sau, Jack sẽ rời bộ lạc để đi khai thác vàng. Chợt nhìn thấy bóng dáng cô đơn của Nanh Trắng, thế là Jack bước tới để bày tỏ cảm ơn cứu mạng. Jack lấy ra một miếng thịt bò khô và đặt nó vào đó. Lần đầu tiên nó cảm nhận được lòng nhân ái của con người. Từ khi mẹ nó ra đi, chưa có ai từng có khoảng thời gian vui vẻ như vậy. Và điều này cũng làm tăng thêm sự thích thú của Nanh Trắng dành cho anh. Ngay khi Jack chuẩn bị trèo đi, nhưng anh thấy Nanh Trắng đang đứng trên sườn đồi nhìn anh. Họ không hề biết rằng vận rủi của Nanh Trắng chỉ vừa mới bắt đầu. Đợi đến khi Jack rời đi, kể từ đó nó lại quay trở lại với lịch trình bận rộn. Ngày hôm đó, Nanh Trắng theo tù trưởng vào thị trấn để giao hàng. Thật bất ngờ, lũ côn đồ dẫn đầu con chó săn và để kiểm tra hiệu quả chiến đấu của Nanh Trắng. Tên côn đồ thả con chó săn và vồ lấy Nanh Trắng. Nanh Trắng không muốn gây rắc rối, nhưng nó không thể chịu được sự hung hãn của đối phương. Trong tuyệt vọng, Nanh Trắng không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chống trả để không có gì đáng ngạc nhiên. Con chó săn vừa rồi còn kiêu ngạo như vậy nhanh chóng bị khuất phục xuống đất, và điều này cũng đã gây ra rắc rối lớn cho Nanh Trắng. Tên côn đồ nhặt gậy gỗ và bao vây Nanh Trắng. Vừa lúc đó, tù trưởng bước ra khỏi cửa hàng, không có thời gian để suy nghĩ quá nhiều. Anh vội vàng chạy tới kéo Nanh Trắng sang một bên, im lặng. Gangster tuyên bố anh ta cắn con chó săn của mình bằng răng mà không có lý do, lập tức yêu cầu tù trưởng bồi thường. Tù trưởng không muốn gây thêm rắc rối, thế là anh ta lấy ra một tấm da động vật để đền bù, nhưng chỉ là một miếng da thú.
Tên gangster lại không thích chút nào. Dù thế nào đi nữa, muốn thủ trưởng trả cho anh ta bằng thấy thủ trưởng rất bất đắc dĩ. Tên côn đồ nhờ đồng bọn gọi cảnh sát để đe dọa. Thủ trưởng bất lực không còn cách nào khác ngoài đồng ý. Sau khi tên gangster mang nanh trắng trở lại, không chỉ đeo một sợi dây chuyền quanh cổ nó, anh ta còn lấy một cây gậy gỗ và đánh nó, đang cố gắng sử dụng điều này để kích thích sự xấu xa của hàm răng. Sau đó gửi nó đến đấu trường để kiếm lợi nhuận. Sau một thời gian huấn luyện khắc nghiệt, bản chất động vật nguyên thủy của nanh trắng đã hoàn toàn được đánh thức. Chẳng bao lâu sau nó được đưa đến đấu trường để tham gia cuộc thi. Nanh trắng đã nhìn thấy cảnh tượng này ở đâu trước đây. Lúc đầu nó hơi sợ. Tuy nhiên, sau khi trận đấu bắt đầu, nó đã nhanh chóng hạ gục đối thủ. Nhưng nhìn con chó bị hạ gục, nanh trắng cảm thấy vô cùng áy náy, như một đứa trẻ đã làm điều gì sai trái. Nhưng bọn côn đồ chỉ quan tâm đến việc thu tiền, không ai quan tâm đến cảm giác đó như thế nào. Trước mỗi trận, bọn côn đồ đều dùng gậy gỗ để khiêu khích. Bằng cách này, nanh trắng có thể duy trì được sự hung dữ. Chỉ thế thôi, nanh trắng dành hàng ngày để cạnh tranh và chiến đấu. Nó trút hết lòng căm thù con người lên đối thủ của mình. Nó đã trở thành công cụ kiếm tiền của bọn xã hội đen, nhưng nanh trắng không phải lúc nào cũng giành được chiến thắng, nhận được niềm vui nhỏ nhất. Tuy nhiên, điều bất ngờ đã xảy ra trong trận đấu hôm nay. Đối thủ hôm nay là một con chó chiến đầy gân và thịt. Lúc đầu nanh trắng không coi trọng vấn đề này, dễ dàng trấn áp hoàn toàn đối thủ. Nhưng ngay khi nanh trắng mất cảnh giác, con chó chiến chui vào dưới nanh trắng và tấn công lén lút. Nó cắn một miếng vào cổ nanh trắng. Nanh trắng cố vùng vẫy thế nào cũng vô ích. Những người đánh bạc tại hiện trường rất phấn khích, mặc dù trong mắt nanh trắng đầy khẩn cầu, nhưng lúc này không ai quan tâm đến nỗi đau của nó. Vào thời điểm sinh tử này, bọn côn đồ xông vào địa điểm, nhưng anh ta không những không dừng trò chơi, anh ta thậm chí còn đánh nanh trắng bằng gậy muốn nó tiếp tục chiến đấu. Nhưng giây tiếp theo anh ta bị bóp cổ và hạ xuống đất. Hóa ra Jack đã đến sau khi nghe tin, không có thời gian để suy nghĩ quá nhiều. Anh nhanh chóng dùng gậy cạy cái miệng to của con thú ra. Chỉ sau đó nanh trắng mới được giải thoát, bỏ qua các mối đe dọa từ bọn Jack bế nanh trắng bị thương nặng rồi rời khỏi đây. Sau khi trở về nhà, Jack cẩn thận băng bó răng trắng, nhưng trong mắt nanh trắng không có chút màu sắc nào. Jack cố chạm vào nanh trắng. Nanh trắng lập tức thu móng vuốt lại, bị ngược đãi một cách tàn bạo. Nó mang đầy hận thù đối với ngay cả khi đối mặt với Jack. Sau khi nghỉ ngơi, nanh trắng đã hồi phục hoàn toàn. Để kiểm tra tính cách của nanh trắng, Brown liền nhặt một cây gậy gỗ lên. Sau khi nhìn thấy vẻ mặt đáng ghét của nanh trắng, Brown nghĩ nanh trắng không bao giờ có thể thuần hóa được nữa, nhưng Jack không nghĩ vậy. Anh ấy nghĩ rằng miễn là anh ấy cư xử tử tế, nanh trắng vẫn sẽ trở lại như trước đây. Anh cẩn thận bước tới và mở khóa dây cổ. Nhưng ngay khi tay anh đến gần cây gỗ, nanh trắng nhầm tưởng anh định tấn công nó. Đột nhiên nó cắn vào lòng bàn tay của Jack. Brown khuyên Jack hãy bỏ cuộc. Nanh trắng đã nếm máu, tốt hơn nên đưa nó trở lại rừng. Nhưng Jack vẫn không bỏ cuộc. Và những ngày tiếp theo, anh ấy cho nanh trắng ăn mỗi ngày. Lúc đầu, nanh trắng đầy cảnh giác, gắp thịt khô xong, nó nhanh chóng chạy sang một bên. Sau nhiều lần thử nghiệm, nanh trắng cuối cùng đã mất cảnh giác. Nó tiến lên nhặt miếng thịt khô trên tay Jack. Jack rất vui mừng khi thấy điều này. Anh thử chạm vào nanh trắng lần nữa, nhưng lần này nanh trắng chẳng những không tránh né và nhẹ nhàng liếm vết thương trên tay Jack. Có vẻ như nó đang xin lỗi vì sự liều lĩnh trước đây của mình. Sáng sớm hôm sau, Brown đột nhiên bị đánh thức bởi chuyển động bên ngoài ngôi nhà. Anh đứng dậy và nhìn, nanh trắng thực sự đã cắn vào cánh tay của Jack. Vậy cảnh đầu video đã xảy ra. Kể từ đó, Jack thường dắt nanh trắng đi chơi bên bờ sông. Dù có bị con người làm tổn thương nhiều lần, nhưng thiện chí trong lòng nó chưa bao giờ bị xóa nhòa. Họ băng qua sông và băng qua núi rừng. Đã lâu rồi nó chưa được trải nghiệm cuộc sống hạnh phúc như vậy, nhưng mọi vẻ đẹp đều không cố định ở thời điểm này. Hôm đó nanh trắng giúp Jack mang sỏi ra khỏi mỏ. Nhưng khi họ vào mỏ lần nữa, chỉ nghe tiếng nổ lớn. Một vụ sập bất ngờ xảy ra ở mỏ. Brown nhìn thấy vậy liền nhanh chóng lao tới, chỉ thấy nanh trắng lo lắng đào hang, đang cố gắng giải thoát Jack. May mắn thay, Jack đã bị mắc kẹt trong một khoảng trống, cuối cùng đã trốn thoát mà không gặp nguy hiểm gì. Nhưng vào lúc này, Brown nhận thấy bột màu vàng trên bàn chân của nanh trắng. Có vẻ như cuối cùng họ đã trúng được vàng. Đợi đến khi họ quay lại khu mỏ bị sập và xem xét, quả nhiên bên trong có một khối vàng lớn. Jack ngay lập tức choáng váng. Bây giờ họ có thể được coi là giàu có. Ngày hôm sau, Jack lấy một túi quặng vàng nhỏ và đi vào thị trấn để luyện vàng. Thế là anh nhốt nanh trắng vào phòng. Nanh trắng tưởng Jack sẽ rời khỏi đây. Nó thực sự đã phá vỡ cửa sổ và lao ra ngoài. Nó sợ phải xa Jack lần nữa. Trong lúc tuyệt vọng, Jack không còn cách nào khác là phải mang nó theo. Nhưng Jack vừa bước vào cửa hàng, nanh trắng bất ngờ nhìn thấy tên xã hội đen đã đánh mình trước đó. Dưới sự đe dọa của nanh trắng, tên xã hội đen nhanh chóng rời khỏi đây. Jack vuốt ve nanh trắng để nó bình tĩnh lại. Họ không biết rằng rắc rối của họ chỉ mới bắt đầu, bởi vì điều Jack không biết là bọn côn đồ đã biết về việc anh ta phát hiện ra mỏ vàng. Sáng sớm hôm sau, đột nhiên có tiếng động lạ bên ngoài ngôi nhà. Chỉ thấy một tên xã hội đen chặn ống khói bằng vải, sau đó chúng bắn vào nhà để lấy vàng. Họ cố gài bẫy người hai Jack trong nhà, nhưng đó không phải là tất cả. Sau đó anh ta đốt ngọn đuốc và ném nó vào. Chỉ cần Jack và hai người dám ra ngoài, họ sẽ bắn ngay. Thấy chưa có ai ra ngoài, tên côn đồ đá tung cửa lao vào, nhưng hắn chỉ muốn bắn. Đột nhiên, hắn bị nanh trắng ném xuống đất. Khẩu súng bắn nhầm tình cờ bắn trúng một đồng phạm khác. Nhìn người đàn ông trước mặt, hắn không dám cử động. Lúc này, một tên côn đồ bắn vào nanh trắng, nhưng may mắn là tài thiện xạ của tên xã hội đen này không được. Nanh trắng quay lại và vồ lấy anh ta. Tên trùm xã hội đen bị hạ gục vẫn muốn dùng súng chống trả, nhưng không ngờ ngay giây tiếp theo, nanh trắng đã cắn vào mông anh. Đồng bọn của hắn cũng bị đẩy ra khỏi đòn chí mạng của Jack. Thế thôi, nhiều tên côn đồ bị khuất phục tại chỗ. Anh nhanh chóng áp giải họ về đồn cảnh sát, nhưng đã đến lúc Jack phải chia tay nanh trắng. Jack, người tìm thấy vàng, muốn trở lại thành phố để phát triển. Rõ ràng là không thể giữ nanh trắng bên mình được. Nanh trắng dường như cũng nhận ra điều gì đó, đôi mắt đầy sự miễn cưỡng. Trước khi rời đi, họ nằm trên bãi cỏ và nhìn chằm chằm vào những ngọn núi, cảm nhận hơi ấm cuối cùng thoáng qua. Sau nhiều đắn đo, Jack cuối cùng quyết định thả nanh trắng trở lại rừng. Rốt cuộc thì đó là nhà của nó, nhưng dù có đuổi nanh trắng đi thế nào, nó vẫn không chịu rời đi. Dù nanh trắng khao khát tự do, nhưng nó lại càng trân trọng tình bạn sâu sắc với Jack hơn. Trong tuyệt vọng, Jack phải nhặt cây gậy mà nanh trắng sợ hãi, và anh ta đã thể hiện việc đánh bại nanh trắng. Thấy vậy, nanh trắng chạy về phía rừng, đi nhanh lên. Lòng Jack càng chịu nặng hơn.
bởi vì anh ấy đã coi Nanh Trắng là đối tác thân thiết nhất của mình. Nhưng giữa Nanh Trắng của chính mình và tương lai, Jack phải đưa ra một lựa chọn khó khăn. Trước khi rời đi, Jack có tâm trạng tuyệt vọng. Nanh Trắng không chỉ cứu mạng anh, nó đã trở thành một sự tồn tại mà anh không thể buông bỏ. Ngay khi Jack lên tàu, anh ấy đột nhiên đưa ra một quyết định táo bạo, anh không thể rời khỏi đây. Brown hiểu rất rõ tình bạn của anh với Nanh Trắng. Jack cảm thấy nhẹ nhõm vì đã đưa ra quyết định. So với việc tiêu tiền như nước ở thành phố, anh thích sự im lặng tự nhiên sâu bên trong Nanh Trắng. Chẳng bao lâu sau, Jack đã trở lại trại khai thác, nhưng ở đây chỉ còn lại căn nhà gỗ cháy rụi, cũng không có dấu vết của Nanh Trắng. Anh không biết liệu Nanh Trắng có quay lại hay không. Rốt cuộc, Nanh Trắng đã bị hắn tàn nhẫn bỏ rơi. Nhưng trong khi anh ấy đang sửa chữa ngôi nhà, đột nhiên anh nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc, và đó là Nanh Trắng. Mọi thứ đều là tùy tâm, tương tự như một sinh vật sống trên trái đất. Nhiều loài động vật thường hiểu cảm xúc tốt hơn con người. Dù chỉ là một hành động tử tế nhỏ bé, họ cũng có thể trở thành những người bạn thân nhất của chúng ta.